Và tiếp theo trong hành trình đi đến những thánh địa Phật giáo quan trọng nhất trên thế giới, những địa điểm hành hương. Trong phần trước chúng ta đã được đi viếng cây bồ đề lâu đời nhất thế giới 2.300 năm tuổi ở Sri Lanka trong tư nhánh cây bồ đề Phật Thành Đạo. Trong khi đó thì cây ở bồ đề Đạo Tràng không phải là cây gốc mà đã bị phá hủy và trồng đi trồng lại tới 4-5 lần. Rồi mình còn tới Nepal và Bangladesh để thấy những bảo tháp cổ, và đến Bagan của Miến Điện có 2.000 ngôi đền chùa đã ngàn năm. Còn tận mắt chiêm ngưỡng báu vật là sợi tóc của Phật trong bảo tháp nặng hàng ngàn tấn vàng ở Yangon. Tiếp tục hành hương bà con ơi, rời Miến Điện thì chúng ta hãy đến với một quốc gia có diện tích lớn nhất của Đông Nam Á, đó chính là Indonesia. Chào mừng bạn đến với đạo quốc lớn nhất trên thế giới. Indonesia là nơi duy nhất trên thế giới mà có loài rồng đất khủng nhất hành tinh. Quốc gia này vẫn còn tồn tại các bộ lạc mà hiếm hoi sống nguyên thủy ở trong rừng rậm, và còn nhiều điều hay ho khác nữa. Và mình thấy một cái điểm chung của những cái ngôi đền Phật giáo cổ đại đó là tại sao đều rất là xa trung tâm. Mình đi từ Jakarta lên trên này thôi xe máy là chạy cũng gần 1 tiếng đồng hồ. Và một điều kỳ lạ đó là những ngôi đền Phật giáo đều nằm trong những cái quốc gia đạo hồi. Như là chúng ta đã thấy những cái ngôi đền ở đất nước Bangladesh, Pakistan, ở Afghanistan, và đây chính là Indonesia, quốc gia có số lượng người đạo hồi đông nhất trên thế giới. Lại có một cái ngôi đền Phật giáo có thể nói là tuyệt vời, rộng lớn và vĩ đại nhất trên thế giới. Thì từ đây chúng ta có thể thấy giống như là một cái kim tự tháp trong rừng rậm vậy đó, giống như là Angkor Wat nằm ở giữa rừng thẳm của Siem Reap, ngôi đền Phật giáo lớn nhất trên thế giới. Bây giờ thì chúng ta hãy cùng vào trong để lắng nghe những câu chuyện về ngôi đền này, cũng như là khám phá những cái kỳ tích xây dựng và câu chuyện lịch sử, câu chuyện văn hóa và kiến trúc đặc biệt của ngôi đền Borobudur này nha. It was discovered in 1814. Then this temple was like a mountain. It was covered in the jungle. Yeah, covered in ash, soil and trees. But because of almost 600 years long, this temple was forgotten. Nobody was here. 600 years. Yeah, 600 years long. And Borobudur, so Borobudur is the largest Buddhist monument in the world. Many people say that Borobudur means monastery on top of the hill. Có hai loại vé là chúng ta sẽ đi vòng xung quanh Kora theo chiều cơ đồng hồ ở dưới ngôi đền. Còn vé thứ hai là cao hơn khoảng 35 đô thì chúng ta sẽ được lên trên. Có luôn hướng dẫn viên cho mình, bị bỏ hoang suốt 600 năm, bị che lấp bởi đất và đá và cây mọc lên nhiều lắm, và bị chôn vùi ở trong rừng thẳm suốt 600 năm như vậy. Và khi người ta khám phá thì người ta mới bắt đầu trùng tu lại và mới hình hài thành một cái ngôi đền như ngày nay. Và tại sao thì ngôi đền bị bỏ hoang thì vẫn là một cái nghi vấn. Có thể là vì núi lửa, hoặc là khi đó Phật giáo bắt đầu suy tàn, khi mà đạo hồi bật dậy thì người ta đã bỏ khu này để mà di dời, hoặc là có nhiều người phải cải đạo sang đạo hồi. Borobudur được xây dựng vào triều đại Saranda, có thể nói là một cái triều đại mà tất cả những cái tín đồ từ vua cho tới dân đều là Phật tử. Bây giờ thì chúng ta có Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, nhưng mà hơn 1.000 năm trước đã có một cái liên minh Mạng Đà La trong hệ thống Bá Dương Hoàng. Các quốc dương trong hệ thống này có liên kết chặt chẽ với nhau. Người Indo ngày xưa thì theo Ấn giáo, rồi sau đó có giai đoạn chuyển sang Phật giáo. Và có hai vương quốc mà theo Phật giáo Đại Thừa lớn nhất, đó chính là Srivijaya trên đảo Sumatra và Sailendra trên đảo Java. Phật giáo được truyền bá từ Ấn Độ đi sang các nước lân cận, và thậm chí là đến một nơi rất là xa xôi như là Indonesia này để người ta có thể xây dựng một cái ngôi đền khổng lồ như thế này. Là một Phật tử thì mình có cảm giác rất là tự hào khi mà đứng đây. Trong những cái quốc gia đạo hồi lại tồn tại những cái di tích Phật giáo vô cùng sửng sốt, rất là to lớn thế này. Because we have no monks live there. The temple actually was built for learning. Yeah, for studying. It is more like a school, like a boarding school. Và Borobudur trong tiếng Hán Việt có nghĩa là Ba La Phù Đồ, nằm ở giữa rừng và được xây dựng theo hình tượng của Mạng Đà La. Từ trên xuống thì mọi người sẽ thấy là một cái tỷ lệ rất là hoàn hảo. Thông thường thì chúng ta biết những cái bảo tháp là sẽ chứa xá lợi, nhưng mà ở đây không hề phát hiện ra hài cốt hay là xá lợi của bất kỳ bậc thánh nhân nào cả. Mà ngày xưa nơi đây chính là một cái trung tâm để mà hoằng pháp. Mọi người thấy thì ở đây những cái bức tượng Phật được bảo tồn rất là tốt, bởi vì người ta bảo vệ hình tượng của Đức Phật bằng những giống như mà những cái bảo tháp vậy đó.
Mọi người thấy thì những cái bảo tháp phù độ ở đây thì bên trong sẽ có hình tượng của Đức Phật đang ngồi với tay bắt ấn, giống như là đang nhập định rất là sâu và đạt tới cảnh giới giác ngộ. Và tới ngày nay thì những hình tượng Đức Phật này vẫn được bảo toàn rất là tốt. Trong khi những cái bức tượng khác ở xung quanh, ở dưới chân của ngôi đền thì đã bị mất đi phần đầu. Bởi vì nhiều người, đặc biệt là những cái nhà sưu tầm cổ vật, họ đã tới đây để mà cướp và đem đi trưng bày các bảo tàng trên khắp thế giới. Một điều rất là thú vị ở ngôi đền này đó chính là một cái ngôi đền Phật giáo lại nằm trong một cái quốc gia mà có số lượng tín đồ Hồi giáo đông nhất trên thế giới, và là hướng dẫn viên lại là một người theo tín đồ Hồi giáo, là đi giải thích những cái triết lý của đạo Phật. We have Mecca in Saudi Arabia, and this is for Buddhists. So once in their lifetime, they also have a wish to come here for praying. Thì để thực hiện hành trình theo dấu chân của những cái di tích Phật giáo và theo dấu chân Phật thì mình đã phải đi cắt công rất là nhiều những cái di tích rải rác ở khắp châu Á. Và nếu là một cái tín đồ Phật giáo mà chúng ta đi hết những di tích này chắc cũng sẽ có người sẽ tốn cả đời để mà có thể đi hành hương. Và dù là trải qua rất là nhiều trận động đất cũng như là núi lửa, nhưng mà ngôi đền Borobudur này vẫn giữ vững được cái hiện trạng cho tới ngày nay, và chỉ có khoảng 30% tàn tích này là bị hư hại thôi. And totally, it's a 504 Buddha statues on one temple. Consists of 7 levels of square, then 3 levels of circle. The first one at the foot of the temple, we have 2 floors. We call it Kama Dhatu. The second part, we started from the 3rd to 7th. We call it Rupa Dhatu. Rupa means face, form. That is at the form level. The last one is from the 8 to 10, where we have no end or beginning, and we call it Arupa Dhatu. A means no, Rupa means face, no form. We have 3 levels of circles. There are Nirvana, Parinirvana, Mahaparinirvana. Hùng vĩ ghê luôn, ngôi đền nào cũng nằm trong rừng. Đây có thể nói là một cái tác phẩm kỳ quan Phật giáo còn lưu truyền trong thế gian. Mọi người sau này nếu mà có đi viếng đền thì phải chú ý là người ta sẽ chia ra rất là nhiều suất khác nhau. Một ngày hình như chỉ có 6-7 suất vậy thôi để lên viếng cái ngôi đền Borobudur này. Và mỗi lần đi thì chỉ được 150 người lên cái ngôi đền. Bởi vậy mà mọi người phải tranh thủ. Và khi lên đến đỉnh của ngôi đền thì chúng ta chỉ có tầm 1 tiếng đồng hồ để mà tham quan thôi. Và nhiều khi vào những cái lúc mà cao điểm thì chúng ta phải lên mạng và đặt vé trước. Nếu không thì hết suất thì rất là phí. Có thể nói thì Phật giáo đã tạo ra những cái công trình rất là kỳ tích, là những cái di sản, là những cái kỳ quan của UNESCO. Đâu có đường đi xuống rồi. Trời ơi, quá trời cao rồi. Đứng đó đi. Đồ cũng đóng luôn sao không nhảy. Hồi này đi ngược coi. Ở đây mọi người thấy là rất nhiều bức bích họa điêu khắc rất là tỉ mỉ về câu chuyện cuộc đời của Đức Phật, từ lúc mà Đức Phật đản sanh cho tới lúc mà Ngài nhập Niết Bàn. Yeah, and here Bodhisattva listen to us. Yeah, then here with many musicians, dancers. So they accompany him and he listen to us. Wow, ở đây chúng ta thấy có rất là nhiều tôn tượng của Đức Phật đang ngồi bên trên. 4 góc của ngôi đền đều có tôn tượng của Phật nhìn ra 4 cõi Ta Bà. Xung quanh này rất là yên tĩnh, cây cối rất là sum xuê, giống như là trong một cái cánh rừng sâu thẳm, một miền quê của trung tâm đồng bằng Java, ở trên đảo trung tâm Java. Mình cực kỳ ấn tượng với hơn 500 bức tượng Phật. Yeah, so once in a year, yeah, they open for Buddhists only. So the monks, the Buddhist followers come here, and they are from around the world. And when they come here, they come to celebrate a Buddha when was born, when Buddha got wisdom, when Buddha died. Vào ngày Vesak Day, đó chính là ngày lễ Phật đản, thì sẽ đóng cửa, chỉ dành cho những cái Phật tử vào viếng và đi hành hương thôi. Tạm biệt ngôi đền Borobudur. Bây giờ thì chúng ta hãy cùng nhau đi chiêm bái một thánh tích Phật giáo khác ở một cái quốc gia khác. Nào, xin mời mọi người. Từ Indonesia, Phahoka sẽ tới Cambodia. Ở đây có một ngôi đền Phật giáo lớn thứ 2 trên thế giới. Cờ nước này là duy nhất trên thế giới có in hình một công trình kiến trúc di sản thế giới. Đây là quê hương của công trình tôn giáo vĩ đại nhất thế giới.
Campuchia là nước Đông Nam Á bảo tồn cá nược Mekong tốt nhất. Bạn có thể thấy ong nược nổi trên sông quá trời sát mình luôn nè. Ở Campuchia thì người ta ăn dới nè, sâu, rít, bò cạp thì ghê quá. Thú cưng đáng yêu nhất ở đây đó chính là nhện nhện. Quá trời bự. Con kia ổng đợi nó bò vô họng luôn á. Trời ơi. Nghĩ nó quen với ổng. Và nước này có di tích Phật giáo lớn thứ 2 trên thế giới, đó chính là đền Bayon. Tính ra thì đền Bayon xây sau đền Borobudur đến tận khoảng 300 năm. Và người cho xây đại công trình hoành tráng này đó chính là nhà vua Phật tử Jayavarman thứ 7. Chuyện là sau khi xây dựng xong đền Borobudur thì nhà vua đã cử một cận thần của mình là Jayavarman đi cai quản vùng Champa. Do là ở một thời gian nên ông hiểu được tập quán của người Chăm. Khi mà Champa chiếm kinh đô Angkor, Jayavarman đã ly khai, đánh quân Champa và còn lập nên kinh đô mới đó chính là Angkor Thom, và còn cải đạo theo Phật giáo. Để rõ hơn ngọn ngành thì mọi người có thể tìm coi vlog Angkor Thom để biết nhiều hơn ha. Jayavarman thứ 7 là tướng đang giám hộ cái vòng Champa. Trong vòng 4 năm thì vua Jayavarman thứ 7 đóng góp lực lượng lấy cái vòng biển Hồ Tule Sáp rồi tiến lên đánh Champa thất bại vào năm 1181. Bắt đầu ông ta xây cái đền Bayon để thờ Phật Thích Ca Mâu Ni. Đây là quốc vương được tôn sùng nhất vương quốc và là người có công xây dựng nhiều đền đài nhất thời Angkor. Ông chi mạnh tay nhiều quốc khố và nhân lực để mà tu sửa đền Angkor Wat đã bị tàn phá, và còn cho xây dựng một kinh thành mới lớn hơn rất nhiều so với thành Angkor Wat và lớn gấp 4 lần thành phố Paris cùng thời ấy. Đó chính là kinh thành mới Angkor Thom. Bây giờ thì đoàn chúng ta sẽ đi vào tham quan di tích Angkor Thom. Rất là đẹp, và trung tâm của chính giữa cái ngôi đền này đó chính là ngôi đền rất là nổi tiếng, ngôi đền Bayon 4 mặt. Nếu như mà đền Borobudur ở Indonesia là ngôi đền Phật giáo lớn nhất thế giới thì Bayon chắc chắn sẽ giữ ở vị trí ngôi vị thứ 2. Nếu mà đền Angkor Wat được gọi là đền Đới Thiên, mô phỏng theo ngọn núi Meru trong Hindu giáo, thì Bayon được gọi là đền Đới Thích, mô phỏng theo núi Tu Di trong Phật giáo. Ở đây có một điều kỳ lạ là khi bước vô ngôi đền này, ai cũng sẽ có chung một cái cảm giác, đó là như đang bị theo dõi từ mọi phía. Bởi ở đây có rất nhiều gương mặt nhìn chằm chằm vô bạn với một cái nụ cười bí hiểm khó tả. Những cái công trình kiến trúc nào mà trong quần thể Angkor này mà có tượng 4 mặt đó là những cái công trình của đạo Phật. Còn những công trình mà theo Hindu giáo thì không có tượng 4 mặt nha. Ngôi đền Bayon có 3 tầng với 54 tháp lớn nhỏ. Mỗi tháp như vậy đều có điêu khắc 4 gương mặt nhìn về 4 hướng. Tổng cộng có là 216 gương mặt trên tất cả các tòa tháp. Phương pháp xây đền giống như Angkor Wat bằng việc là sử dụng nhân công và vận chuyển xếp đá. Quay mình thấy lỗ nhiều không? Sao tại có nhiều lỗ là khi người ta làm để cái nghĩa là trên lúc cái chốt vô để kéo cho voi kéo về. Bơ dây lại cho voi nó kéo về. Bắt đầu từ một tượng Phật ở trung tâm, sau đó sẽ xếp đá và điêu khắc từ trong ra ngoài, từ trên xuống dưới. Ngôi đền này thì dài 230m và rộng là 150m. Cách đây hơn 800 năm, mọi người Khmer đã có thể xây dựng được một cái ngôi chùa thờ Phật Thích Ca khổng lồ và đồ sộ thế này. Lúc mà ông ta chuyển sang Angkor Thom, ông ta đi theo Phật, nhưng mà ông ta cũng là tín ngưỡng Angkor Wat. Vì sao? Vì tổ tiên của ông này cũng là liên lạc nhau, cho nên thì ông ta không bỏ phần nào, ông ta phải trùng tu cái đền Angkor Wat này. Có người sẽ thắc mắc là Angkor Wat là công trình di sản tôn giáo lớn nhất thế giới, vậy sao không phải là đền Phật lớn nhất? Vì đền Angkor ban đầu được xây dựng để thờ thần Vishnu của Ấn giáo. Từ sau thế kỷ thứ 12 thì mới chuyển sang làm đền thờ Phật. Hiện tại thì quần thể đền đài Siem Reap vẫn còn được các Phật tử đến hành hương và đảnh lễ. Một nơi hết sức linh thiêng. Chỗ này thì quá gần nước mình mà chưa đi là uổng lắm nghe. Nên tranh thủ một lần về chiêm bái miền Phật tích xứ Angkor. Bay núi chùa tháp, giờ thì mình sẽ tiếp tục hành trình đến một nơi di sản tiếp theo nằm ở đất nước Pakistan. Chào mừng đến Pakistan. Hello Pakistan. Đây chính là cái nôi của nền văn minh sông Ấn, quê hương của đỉnh núi cao thứ nhì trên thế giới sau Everest, đó chính là đỉnh K2. Pakistan có tuyến đường quốc tế cao nhất thế giới kết nối với Trung Quốc.
Ngoài ra còn có cây ATM cao nhất thế giới nhưng mà không có tiền mà thôi. Nước này còn có sân chơi polo cao nhất thế giới nữa. Ông trùm Bin Laden từng bị tiêu diệt ở phía bắc của Pakistan. Ngày nay thì nước này có dân số theo Hồi giáo đông thứ 2 trên thế giới chỉ sau Indo, nhưng mà Phật giáo từng là tôn giáo chủ đạo ở đây. Hãy cùng nhau đến với Phật tích Taxila. Chàng ơi, đó giờ coi Tây Du Ký cứ tưởng là đích đến của ngài Huyền Trang là ở Thiên Trúc, nhưng mà thực ra đó là ở Tây Trúc. Giờ đây mới là nơi mà lưu truyền chân kinh ở trong truyền thuyết. Đại sư Đông Thổ Đại Đường tới đây để mà đi du học ở tuổi mới của 25 thôi. Thấy chỗ này là quắc đổ nát tan hoang quá mà cũng đừng có coi thường di tích này ngang. Đây là một nơi cực kỳ quan trọng, điểm dừng trên con đường tơ lụa cổ xưa. Nhờ vậy mà Phật giáo mới có thể lan truyền đi khắp nơi trên thế giới với nghệ thuật Gandhara nổi tiếng. Ngày xưa thì đế chế Hy Lạp cũng đã từng mở rộng lãnh thổ đến tận ở đây luôn, và cư dân Hy Lạp ngày xưa cũng đã tuần chuyển sang Phật giáo. I'm showing you the two more cities. You know two more cities underneath this. Really? Yes. We during excavation, they found there three different layers. All right. Three different layers showing three different periods. All right. Because this city founded by Greeks. Okay. Again Ashoka, then Parthians. Ashoka and Parthian. Ai đã từng đọc Muôn Kiếp Nhân Sinh quyển 1 sẽ nhớ tới đoạn đó chính là Đại Đế Alexander trong hành trình chinh phạt thế giới thì đã dừng chân ở đây. Trong lần gặp gỡ với các bậc tu sĩ thì Đại Đế Alexander đã lĩnh ngộ Phật giáo. Khi đó thì ông quay về Babylon và chết trẻ ở tuổi mới có 33 thôi. Taxila ngày nay là một cái quần thể lớn như là một cái thành phố cổ vậy đó. Xưa kia thì có các tu viện nè, đền chùa, bảo tháp, từng là một nơi luân chuyển giáo pháp nườm nượp luôn, kinh sách thì ê hề. Nói chung thì giờ cũng chỉ là một cái tàn tích di sản được UNESCO bảo tồn mà thôi. Vậy mà bây giờ vô đây thấy con nít con nôi hả, vô đây lấy gạch di sản chọi nhau chơi, còn chăn dơi thả cù y xì đùng ra. Còn nước hàng xóm cái bên là Afghanistan nữa, cũng có Phật tích di sản quý gần chết luôn mà không biết giữ. Đó là những hang động và tượng khổng lồ ở Banjam, cách thủ đô Kabul là 230 cây số, nhưng mà đã bị Taliban cho bắn tan tành. Hai bức tượng Phật đứng cao nhất thế giới này, gần 55 m, được tạc cách đây khoảng 1.500 năm. Ai cũng thấy rất là tiếc cho một cái Phật tích hoành tráng một thời là bị tan hoang trong một cái quốc gia chủ nghĩa bài trừ tôn thờ thánh tượng. Nghe nói thì người ta đang cho phục dựng lại tôn tượng khổng lồ này của Đức Phật. Để bức tượng khổng lồ này hoàn thành chắc tới lúc nhân sinh thất thập cổ lai hy luôn quá. Do là đợi không nổi để đi chiêm bái nên ở Tây An, Trung Quốc đã xuất hiện một công trình khác. Đây là một cái show diễn con đường tơ lụa ở Trung Quốc đã tái hiện lại cảnh cách đây hơn 1.500 năm. Người dân đã tạc tượng Đại Nhật Như Lai Phật ở Afghanistan ngày nay. Kích thước y chang như là đại tượng Phật đã bị Taliban phá bỏ, cho thấy là tượng ở đây khổng lồ như thế nào. Show diễn còn cho mình thấy lại cảnh là ngài Huyền Trang đã đến tận đây để mà đảnh lễ tượng Phật đứng lớn nhất thế giới vào thời đó. Trung Quốc không chỉ có hàng nhái đâu nghe. Nếu mà Afghanistan có tượng Phật đứng cao nhất thế giới thì ở Trung Quốc có tượng Phật ngồi bự nhất thế giới, đó chính là tượng Đại Phật Lạc Sơn, được tạc vào vách núi, hoàn thành sau bức tượng đứng là khoảng hơn 300 năm. Đây Phahoga đang có mặt tại tượng Phật lớn nhất thế giới, và theo mình đọc thì đây lại là tượng Phật Di Lặc ha. Ở đây thì họ sẽ có một cái đường để có thể đi xuống chân của tượng Phật. Bây giờ mình sẽ xuống dưới. Tượng Phật này thì đã hơn 1.300 năm tuổi rồi. Nói chung là rất là ấn tượng, nhưng mà mưa quá, rã rít nên rất là khó để quay phim, và lại rất là đông người, mấy cái dù này đi đụng chạm nhau quá trời luôn. Tượng Phật ngồi này thôi đã cao 71 m rồi, nhưng mà đứng lên thì chắc là gấp đôi. Tượng được tạc dưới thời nhà Đường gần 1.300 năm trước. Đại sư Hải Thông đã cho tạc tượng Phật này vào năm 1713, và việc xây dựng bức tượng kéo dài trong gần 90 năm để mà mang lại bình an cho cư dân sống xung quanh. Nếu có đến Tứ Xuyên thì các quý Phật tử nhớ ghé thăm ngôi chùa cổ và tượng Phật di sản linh thiêng này nha. Trung Quốc là quốc gia có nhiều Phật tích, đặc biệt là những cái hang động.
Giờ thì chúng ta hãy đến viếng tứ đại Phật động nổi tiếng, đó chính là Long Môn, Văn Cương, Mạc Cao và Mạc Tích Sơn. Lạc Dương mà để ra hang đá Long Môn này là khoảng 15 cây số. Di sản văn hóa của thế giới, là một cái di tích lịch sử cũng như là một cái di tích Phật giáo rất là quan trọng đối với đất nước Trung Hoa này. Hang đá Long Môn thì nằm cạnh cái bờ sông rất là nhiều, cả ngàn hang động và cả ngàn những cái tượng Phật được tạc ở trên cái vách đá, và có khoảng hơn 60% công trình ở đây thì được tạc vào thời nhà Đường của Trung Quốc. Hang đá Long Môn bắt đầu được xây dựng vào thời Bắc Ngụy khi mà triều đình về đô về Lạc Dương. Việc xây dựng và chạm khắc tượng Phật tiếp tục trong thời Tùy và Đường. Ước tính ở đây có khoảng 2.300 hốc đá, trên vách đá dài cả 1 cây số. Những tượng Phật và Bồ Tát lớn nhất ở đây là được tạc dưới thời của Nữ Dương, Võ Tắc Thiên và Đường Cao Tông. Như là mọi người thấy thì sau lưng Pha Hô Ca là tượng của Quan Âm và Phổ Hiền Bồ Tát, Tứ Đại Thiên Dương, A Nan và Ca Diếp. Có lần thì Võ Hậu nghe chuyện Đức Phật hạ thế ở Phụng Tiên Tự gần hang đá Long Môn, thì Võ Tắc Thiên lấy làm hoan hỷ, dùng ngân quỹ của triều đình để mà tạc bức tượng lớn nhất có tên là Đại Nhật Như Lai Phật. Đã vậy cô yêu cầu tượng Phật do bà xây phải nằm ở vị trí trung tâm và bằng loại đá có loại văn đẹp nhất ở khu này. Sau khi hoàn thành tượng Phật thì bá tánh bàn tán xôn xao việc Phật diện Đại Như Lai Phật ở đây sao mà giống với Võ Tắc Thiên. Có thể là nữ dương quyền lực này đã yêu cầu thuộc hạ của mình tạc gương mặt giống như bà, ấy nói bà là hiện thân của Bồ Tát xuống cai trị triều đại Võ Chu, và để cho ngàn đời sau nhớ mãi đến thiên hậu. Việc mà tạc tượng Phật ở đây có một phần công lao chuẩn duyệt của Thiên Hoàng Đường Cao Tông. Từ hồi làm thái tử thì ông đã ngưỡng mộ Phật Pháp và còn thỉnh cầu Đại sư Huyền Trang sau khi trở về từ Tây Trúc thọ Bồ Tát giới. Nhờ có các vị cai trị vương triều hướng tâm về Phật Pháp mà giờ đây mình mới có những cái di sản tới tận ngày nay để thăm viếng. Tuy nhiên thì hang đá Long Môn bị người Nhật cướp phá và làm hư hại. Người Trung Quốc lúc đó thì coi người Nhật không khác gì là Taliban khi mà đến tượng thần thánh mà còn dám phá nữa. Cũng may là có một cái Phật tích khác được bảo tồn tốt hơn. Ôi chào mọi người, trên tay mình đang là một chiếc vé đi tham quan một cái hang động rất là nổi tiếng ở Sơn Tây, đó chính là hang đá Văn Cương. Chuyện là mùa xuân năm 1446 trước công nguyên thì Thái Vũ Đế Bắc Ngụy có tin vào lời gièm pha của đại thần Thôi Hạo mà có lòng thù hận đối với Phật giáo, đã ban bố một chính sách vô cùng tàn nhẫn, đó là diệt Phật chiếu, truy sát tất cả các tăng ni tu sĩ ở thành Trường An. Đây có thể nói là lần đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc mà có một cái vị vua ra chiếu chỉ là tiêu diệt Phật giáo đến như vậy. Sau đó thì Thái Vũ Đế đã phải trả giá bằng cái chết bởi căn bệnh quái ác của mình. Còn Thôi Hạo thì bị tru di tam tộc. Sau đó thì Văn Thành bắt Đế Ngụy, hai tin là Thái Vũ Đế đã tiêu diệt Phật giáo như vậy, để bị báo ứng. Vì vậy mà ông đã vội vã khôi phục lại Phật giáo. Ông cùng các cao tăng Bắc Lương, Đàm Di đã đàm luận và thấy rằng phía nam chân núi Vũ Châu có một cái hang đá rất là lớn đang được khai quật. Từ đó thì Văn Cương Thạch Quật được xây dựng. Hang đá Văn Cương với hàng ngàn những cái pho tượng Phật từ lớn tới nhỏ. Phật giáo của Ranhara là bắt nguồn từ Pakistan, sau đó đi qua Afghanistan theo con đường tơ lộ thì đã tới thành Trường An. Và chính tại nơi đây, đó là vào thời kỳ Bắc Ngụy, thì những pho tượng này đã được tạc vào bên trong vách đá của Văn Cương. Có thể đây là một trong những kiến tác nghệ thuật Phật giáo đình đám và nổi tiếng nhất trên thế giới. Tượng Phật này thì được xây từ năm 460, trong vòng 10 năm thì đến năm 470 thì hoàn thành. Và ước tính ở đây là có khoảng hơn 50.000 tượng Phật trải dài trong vòng 1 cây số và có tổng cộng là khoảng hơn 50 cái hang đá như thế. Một cái khu Phật giáo rất là ấn tượng. Rồi bước vào trong hang đá như thế này thì mọi người sẽ thấy rất là sửng sốt. Trần rất là cao, tầm 30m đến 40m, rất là cao như vậy mà chỗ nào cũng có điêu khắc những bức tượng Phật hết á. Tức là ngày xưa người ta phải trèo lên cao như vậy để mà đục đẽo vào trong vách đá. Có những bức tượng rất là lớn và rất là khổng lồ. Ôi, cảm giác đứng đây có là lạnh của đá, giống là những chư Phật và chư Thiên đang ngước nhìn mình vậy đó, những vị Bồ Tát đang nhìn mình vậy đó. Quá trời cao trên đó rồi, chạm trổ rất là tỉ mỉ.
kế bên hang đá Văn Cương đó chính là một ngôi chùa có tên là Đại Hùng Bảo Điện. Từ trên cao xuống thì mọi người sẽ thấy đó là một kiến trúc nằm lọt giữa lòng hồ rất là bề thế, rất là lớn. Bên trong rất là rộng, trải dài như vậy. Vào mùa đông thì cả cái hồ này sẽ bị đóng băng luôn đó. Bây giờ từ Trung Nguyên thì chúng ta hãy đến vùng cao đó chính là Tây Tạng để đến thăm Đại Chiêu Tự. Chúng ta đã bước vào khu phố cổ, chính giữa đó chính là trung tâm, là một cái ngôi chùa rất là thiêng liêng, chùa Đại Chiêu. Khu vực này có tên là Ba Cua, nghĩa là Bát Giác. Chùa Vô Khang là trong tiếng Tây Tạng, nhưng mà trong tiếng Hán Việt thì có nghĩa là chùa Đại Chiêu. Trong đây bán rất là nhiều đồ hàng hóa của người Tạng nha, từ trang phục, quần áo và những cái vật phẩm cúng tế. Ở đây rất là thơm nó chạy, thơm quá. Theo con đường này thì chúng ta sẽ tiến vào trung tâm của Lhasa, trái tim của Phật giáo Mật Tông. Mọi người thấy ở đây thì người ta sẽ thực hiện những cái nghi thức gọi là ngũ thể nhập địa, đó chính là nhất bái tam bộ, một cái hình thức mà thể hiện cái sự tôn kính của mình đối với tôn giáo rất là đặc biệt. Người Tây Tạng có một cái hình thức chiêm bái rất là đặc trưng, đó chính là ngũ thể nhập địa. Bình thường mình thôi đi chùa thì chỉ cần quỳ mọp xuống vái lại, chạm trán xuống đất thôi đã là rất là tôn kính rồi. Nhưng mà với người Tây Tạng thì để thể hiện cái sự đảnh lễ thành kính của mình thì người ta phải thực hiện một cái nghi thức, đó chính là ngũ thể nhập địa. Và trong cái khu vực chùa Đại Chiêu này, xung quanh vòng Kora thì mọi người sẽ thấy rất là nhiều người nhất bộ tam bái ngũ thể nhập địa. Tất cả những cái phần trên cơ thể đều phải chạm đất hết để mà thành kính chiêm bái chư vị Bồ Tát, và họ phải đi một vòng như vậy rất là xa. Theo như mình hỏi thì hướng dẫn viên nói là tùy tâm của mỗi người thì họ sẽ thực hiện cái nghi thức chiêm bái ngũ thể nhập địa như thế nào. Có thể nhưng mà ít nhất là sẽ 3 vòng Kora xung quanh chùa Đại Chiêu, và một lần vái lại như vậy thì có thể từ 100 đến 1000 lần, tùy vào những điều mà họ cầu được ước thấy hay là nguyện ước của các tín đồ Phật tử khi mà đến chùa Đại Chiêu. Nhiều người nói rằng văn hóa của Tây Tạng đang dần bị mai một, nhưng mà thực ra tới đây thì mọi người sẽ thấy là ai cũng ăn mặc đồ truyền thống, tiếng kinh tụng thì vang khắp mọi nơi. Tới đây thì mình rất là thích những cái không gian mà đậm chất tôn giáo như thế này. Cái việc mà thực hiện cái nghi thức chiêm bái này tức là thể hiện và buông bỏ cái tôi của mình, thể hiện sự tôn kính hết mực đối với các đấng Lạt Ma cũng như là với Đức Phật và các vị Bồ Tát. Với cái việc hành hương thì để đến được thủ phủ Lhasa này thì người Tạng họ đã phải thực hiện cái nghi thức ngũ thể nhập địa trên một cái đoạn đường từ nhà cho tới thủ đô Lhasa rất là dài, tầm mấy ngàn cây số, từ vài trăm tới vài ngàn cây số cũng có luôn. Và họ phải đi nhất bái tam bộ như vậy từ nhà cho tới thủ phủ Lhasa, rất là có khi tốn tới vài tháng trời, cả năm luôn. Nhưng mà bây giờ thì hình thức đó rất là ít rồi, do là đường phố giao thông rất là phát triển, đường xá hạ tầng ngày càng được nâng cấp, nên người ta sẽ đi hành hương bằng cách đi xe đến thủ phủ Lhasa, rồi sau đó đi tới chùa Đại Chiêu. Khu vực đường Đại Giác này thì người ta sẽ thực hiện cái nghi thức ngũ thể nhập địa. Người ta rất là sùng đạo, và mọi người có thể thấy là ngay cả một người khuyết tật như thế này. Và bây giờ thì bên tay phải mình đây chính là chùa Đại Chiêu, một ngôi chùa có thể nói là linh thiêng bậc nhất. Tất cả người Tây Tạng đều muốn hành hương tới đây để mà chiêm bái. Chùa Đại Chiêu này thì được xây vào thế kỷ thứ 7 của một nhà vua có tên là Tùng Tán Cán Bố. Theo truyền thống thì vị vua Tùng Tán Cán Bố đã cho xây dựng chùa Đại Chiêu này để mà chứa của hồi môn là những cái tượng Phật rất là quý giá, được mang bởi hai vị thê thiếp. Thứ nhất đó chính là một nhân vật đến từ Đại Đường, và thứ hai đó là công chúa đến từ Nepal. Và dưới thời của Đạt Lai Lạt Ma thứ 5 thì chùa Đại Chiêu được mở rộng và được xây dựng kiên cố hơn.
Và đây chính là bên trong của chùa Đại Chiêu. Bước vào bên trong này thì mọi người sẽ thấy cũng có 4 bức tượng của Tứ Đại Thiên Vương ở bên ngoài, nhưng mà cách xây dựng tô màu bức tượng cũng như là hình dáng của Tứ Đại Thiên Vương ở đây khác với Phật giáo của Trung Hoa, Phật giáo Đại Thừa. Và trong này thì chúng ta sẽ được chiêm ngưỡng một bức tượng Phật rất là quan trọng. Bức tượng Phật này được cho là bức tượng mà tạc lúc mà Đức Phật Thích Ca Mâu Ni lúc 12 tuổi và được đúc vào thời của Đức Phật luôn, và được chính tay Đức Phật Thích Ca Mâu Ni lúc đó khai quang điểm nhãn. Do Vân Thành công chúa mang từ Đông Tổ Đại Đường khi mà được gả cho Thổ Phồn vào lúc đó, và Tùng Tái Cấn Bố chính là phò mã của nước Đại Đường, cũng như là cảm nhận được cái không gian huyền bí của một vùng đất rất là thần thánh. Bất kỳ tín đồ nào thì họ cũng muốn hành hương tới đây một lần. Đây cũng là một trong những cái tu viện rất là nổi tiếng và thuộc hàng lớn và khổng lồ ở Lạp Tác, Tây Tạng. Đó là tu viện Sera. Sera trong tiếng Tây Tạng có nghĩa là mưa đá, bởi vì trong lúc xây dựng tu viện này thì đã có một trận mưa đá đổ xuống rất là lớn. Đến những cái tu viện ở Tây Tạng thì mọi người sẽ thấy là có 3 hình thức cúng dường. Thứ nhất đó là những cái bình thủy như thế này, không phải đựng trà, mà đây là những đựng dầu, đây là đựng bơ. Này cũng để đốt luôn thay cho nhang như bên mình. Này tỏ ra khói và có mùi thơm, mùi hương, mùi thơm. Đến tu viện này thì rất là yên tĩnh, không gian rất là yên ắng ha, một nơi rất là thích hợp để tĩnh tâm. Ở đây thì mọi người sẽ thấy là ai cũng xách theo rất là nhiều những cái bình thủy hết đó. Lúc đầu mình tưởng đâu là người ta xách nước trà hay là trà sữa theo để uống, nhưng mà đó là những cái bơ của bò dắt người ta lên đây để mà cúng dường, rót vào giống như thắp đèn á, cúng dầu lên cho những chư thần chư Phật. Nếu mà mọi người muốn xem những cái cuộc tranh luận Phật giáo thế này thì hãy đến tu viện Sera từ 3 giờ tới 5 giờ mỗi ngày. Và ở đây có một cái sân ở dưới những cái bốc cây rất là mát rượi, thì những cái nhà sư sẽ tranh luận về giáo lý của Đức Phật với nhau, và sẽ có một cái vị trụ trì trong giám sát cái buổi tranh luận như thế này. Dù cũng là Phật giáo nhưng mà với mình đây là một cái hoạt động có thể nói là rất là mới mẻ, là đầu tiên mình thấy trong đời luôn. Dù là cũng đã đi rất là nhiều những cái nơi tiểu Tây Tạng rồi, như là đi qua bên Nepal, Ấn Độ hay là tới Vân Nam, nhưng mà cũng chưa bao giờ được thấy những hoạt động tranh luận như thế này. Nói là tranh luận nhưng mà thật ra không khí rất là vui nhộn, rất là thoải mái chứ không phải là quá căng thẳng. Các nhà sư sẽ đập tay, một người sẽ lắng nghe, một người sẽ tranh luận. Dù là mình không hiểu những cái nhà sư ở đây đang trao đổi và tranh luận về vấn đề gì, nhưng mà có lẽ là để có thể hiểu thêm về những cái giáo lý ở trong kinh sách, kinh điển. Không khí rất là vui, rất là đông những cái tu sĩ đang ở đây. Mà mình không biết là ở đây thì toàn là các vị tăng thôi, còn không biết là các vị ni thì có được tranh luận như thế này không. Người thấy là bên cạnh bức chân dung của ngài chủ tịch là chúng ta sẽ thấy là người dân nhảy rất là đông vui. Hầu hết thì người dân ở đây là người Tạng hết, nhảy những vũ điệu của người Tạng thì văn hóa vẫn còn đang gìn giữ rất là tốt. Chỉ có điều là người ta ăn mặc rất là sành điệu, không còn mặc nhiều đồ truyền thống như ngày xưa nữa. Tiếp tục hành hương tạm rời Lhasa thì bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với nước Tích Lan. Giờ địa điểm tiếp theo mà mình phải đi hành hương trong cái hành trình chiêm bái các thánh tích Phật giáo của Tích Lan, và Phaolka đang có mặt tại Kandy, một thị trấn lớn thứ 2 ở đất nước Tích Lan này, chỉ sau thủ đô Colombo.
Đây mọi người thấy là trên đây là một cái thành phố gọi là cố đô cuối cùng của đất nước Tích Lan. Ở đây cũng rất là xanh tươi, nào là những ngọn đồi, và bên cạnh cái con hồ này có một cái di tích. Một di tích rất là quan trọng đối với các tín đồ Phật giáo của xứ sở Tích Lan. Nhìn bề ngoài vào thì mình cứ tưởng đâu là sắp đi tham quan một cái dinh thự nào đó, nhưng mà đây là một kiến trúc chùa chiền của Sri Lanka. Và bên trong thì mình sẽ được chiêm bái gọi là xá lợi của Đức Phật, một trong những xá lợi rất là quý hiếm của Đức Thế Tôn còn để lại cho trần thế. Rồi, thôi mua cái này đi, bông súng màu tím. Rồi, sau khi bước qua cổng an ninh thì chúng ta sẽ bước vào gọi là thánh đạo để đi vào bên trong. Nhìn rất là giống một cái dinh thự luôn, khác hẳn với những cái chùa chiền đền đài ở Việt Nam và các nước Đông Nam Á khác. Giống biệt thự quá, đã vậy còn ở vị thế rất là đẹp ha. Người ta nói đất lành chim đậu nhưng mà không phải, phải là đất thiên thì chim mới đậu nha. Ô, một buổi chiều trong ánh nắng nhẹ nhàng, hoàng hôn lan tỏa. Mình sẽ ở đây cho đến khi mà chùa lên đèn, cũng như là đợi nghi thức cúng kiến vào buổi tối. Ai cũng mặc đồ trắng hết trong một cái đền màu trắng vào thời điểm vàng. Mọi người nhớ là khi tới đây chiêm bái thì mình có 3 thời để mà tới vào đúng thời điểm cúng kiến và những nghi lễ để dâng cúng lên cho Đức Phật. Buổi sáng là 5 giờ sáng, còn buổi trưa là 9 giờ 30 trưa, và buổi tối là 6 giờ 30 tối nha. 3 thời điểm mà trong một ngày thì người ta sẽ làm những nghi lễ dâng cúng lên Đức Phật. Xá lợi của Đức Phật ở trong đây nè, xá lợi răng nha. Bởi vậy ngôi chùa này có tên là Thiên Nha Tự. Hoa quá dày luôn, một lớp hoa chồng nhau lên. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tới đây cảm giác rất là linh thiêng ha. Mọi người ai cũng thành tâm tụng niệm kìa bên. Ôi quá trời đông rồi, ai cũng muốn chen vô để mà thấy được xá lợi răng của Đức Phật. Bây giờ làm sao đi vô trong đây? Kìa, cửa mở ra rồi kìa. Ở đây là ngôi chùa ở trên lầu nha. Mọi người lên trên lầu thì sẽ có cái nơi mà để tôn kính xá lợi răng của Đức Phật. Thì đúng 6:30 thì người ta sẽ mở cửa ra để người hành hương có thể chiêm bái xá lợi. Rất đông người đang xếp hàng để đi vòng ở bên trong. Bây giờ mình phải đi vòng xuống đây. Ở đây quá trời nhà sư Tây luôn. Tây đi tu nè. Ngồi vô trong một không khí rất là linh thiêng, ai cũng rất là thành kính đến đảnh lễ và chờ đợi. Và một số người cũng rất là xúc động khi mà tận mắt được, dù là không thấy rõ xá lợi răng của Đức Phật, chỉ thấy trong một cái hộp vàng thôi, một cái tráp bằng vàng. Và nếu như anh chị và cô chú các bạn nếu đến cái gì Kandy này vào khoảng tháng 7 tháng 8, kỷ niệm ngày thành đạo đạt đại giác ngộ, sẽ có một cái lễ hội rước xá lợi răng của Đức Phật đi khắp thành phố, rất là trang trọng, trang nghiêm, long trọng. Là một trong những cái lễ hội lớn nhất của Tích Lan luôn, sẽ cho bàn dân thiên hạ thấy được xá lợi của Đức Phật. Có hàng trăm những chú vô dũng mãnh và rất nhiều binh sĩ, võ binh sẽ đi diễu hành khắp thành phố. Rất vui khi được chiêm bái thánh tích, một trong những bảo vật quốc gia của Tích Lan. Dù theo Hồi giáo nhưng được tìm hiểu về Phật giáo, tôi thấy rất ngưỡng mộ với những di sản và giáo lý được truyền đời. Từ xưa thì cổ nhân đã biết xây dựng đền chùa để tu tập thờ cúng, nên việc đi chùa lễ bái là việc nên làm, giống như Hồi giáo đến thánh đường vậy. Nên ai mà đi tu rời chùa thì khó mà theo khuôn khổ tăng đoàn giáo hội. Như người ta nói an cư lập nghiệp thì an trú mới thành đạo, như Đức Phật cũng phải ngồi tọa thiền một chỗ mới thành chánh quả. Tôn giáo của từ bi và trí tuệ. Tôi thấy vui khi nhiều người trẻ có tín ngưỡng,
rất khó để người ta theo đạo lý. Như mọi người thấy phim ma quỷ chiếu ngoài rạp đầy ra thì khách tới coi, chứ một bộ phim về giáo lý của các bậc thánh nhân thì chưa chắc người ta đã sẵn sàng mua vé, đó là sự thật. Tôi luôn chào đón mọi người đến thăm ngôi đền Phật giáo lớn nhất thế giới này. Sama-sama, terima kasih. Những công trình tôn giáo, đặc biệt là Phật giáo lớn và nổi tiếng trên thế giới. Tiếp theo chúng ta hãy cùng đến với một di tích Phật giáo khác ở một quốc gia khác. Trên thế giới vẫn còn rất là nhiều các Phật tích khác, tới nỗi mà Pha Hau Ca cũng không đi nổi. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã theo dõi và hành hương đến các thánh tích Phật giáo. Chúc vạn sự cát tường bình an như ý.